Xin kính chào quý vị. Tháng 8 năm 2023, xuất khẩu tôm Việt Nam đạt 337 triệu đô la, giảm 15% so với cùng kỳ năm ngoái. Lũy kế 8 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm đạt 2,2 tỷ đô la, giảm 28% so với cùng kỳ. Xu hướng xuất khẩu sang các thị trường trong tháng 8 vẫn tương tự xu hướng của tháng 7. Xuất khẩu sang hai thị trường Mỹ và Trung Quốc tiếp tục đà tăng trưởng dương của tháng 7. Xuất khẩu sang các thị trường nhỏ hơn như Australia, Đài Loan, Thụy Sĩ ghi nhận tăng trưởng dương từ 3 đến 51%. Xuất khẩu sang các thị trường như EU, Nhật Bản, Hàn Quốc vẫn ghi nhận sụt giảm từ 32% đến 41% so với cùng kỳ năm ngoái. Về cơ cấu sản phẩm tôm xuất khẩu, tôm chân trắng chiếm tỷ trọng 74%, có giá trị xuất khẩu đạt 1,6 tỷ đô la, giảm 29%. Giá trị xuất khẩu tôm sú chiếm 14%, đạt 315 triệu đô la, giảm 25%. Xuất khẩu tôm loại khác chiếm 12%, đạt 257 triệu đô la, giảm 25%. Sau khi ghi nhận mốc tăng trưởng dương so với cùng kỳ năm ngoái lần đầu tiên trong tháng 7, xuất khẩu tôm Việt Nam sang Mỹ tiếp tục tăng 11% trong tháng 8, đạt 76 triệu đô la. 8 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm sang Mỹ đạt 451 triệu đô la, giảm 27%. Theo Cơ quan Khí quyển và Đại dương Quốc gia Mỹ, Mỹ nhập khẩu gần 70.000 tấn tôm trong tháng 7 năm 2023, tăng 3% so với tháng 7 năm 2022. Lần đầu tiên sau 13 tháng, khối lượng nhập khẩu tôm của Mỹ ghi nhận tăng trưởng dương so với cùng kỳ năm ngoái. Tuy nhiên, giá trị nhập khẩu tôm của Mỹ trong tháng 7 năm nay vẫn giảm 8% so với tháng 7 năm 2022. Giá trung bình tôm nhập khẩu đạt 8,2 đô la trên 1 kg, giảm 10% so với cùng kỳ. Đơn đặt hàng từ các hãng bán lẻ, nhu cầu nhập hàng phục vụ dịp lễ hội ăn chay của năm tới đều có xu hướng tăng. Dự báo tháng 11 và 12 năm nay, nhu cầu nhập khẩu tôm của Mỹ cũng sẽ khả quan hơn. Mức tiêu thụ ngành thực phẩm và đồ uống F&B của nước này nhìn chung ổn định trong nửa đầu năm 2023. Tính đến tháng 7 năm 2023, chỉ số niềm tin người tiêu dùng tại Hoa Kỳ đã tăng 10% so với thời điểm đầu năm nay. Điều này cùng với thời điểm mùa lễ hội cuối năm sẽ là những tín hiệu tích cực đối với triển vọng tăng trưởng tiêu thụ ngành F&B của Hoa Kỳ trong những tháng cuối năm nay. Xuất khẩu tôm sang Trung Quốc và Hồng Kông tháng 8 năm 2023 đạt 56 triệu đô la, tăng 32% so với cùng kỳ. Lũy kế 8 tháng đầu năm, xuất khẩu tôm sang Trung Quốc và Hồng Kông đạt 393 triệu đô la, giảm 5% so với cùng kỳ. Theo Tổng cục Hải quan Trung Quốc, nhập khẩu tôm nói chung vào thị trường này vẫn trên đà tăng trưởng. Lũy kế 7 tháng đầu năm nay, nhập khẩu đạt 592.000 tấn, trị giá 3,3 tỷ đô la, tăng 38% về lượng và 19% về giá trị so với cùng kỳ năm ngoái. Với những tín hiệu tích cực hơn từ thị trường Mỹ và Trung Quốc, xuất khẩu tôm Việt Nam trong những tháng cuối năm nay sẽ thu hẹp dần mức giảm. Kim ngạch xuất khẩu tôm cả năm nay dự kiến đạt khoảng 3,6 tỷ đô la. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi.